tổ trung nhau ta xin nè cụ bò cụ dơ nia cụ gì họ con dơ con dừng chết tổ trung nhau ta xin nè muốn nó xì lu hau xì chê tu bự itu tu lo lu tu đa lu tu yao ô lu này nhớ cả xiên lu cha chi lu chi li lu neng cho lu tin neng cha về con đã ha lu neng pua chúa tu kia cả tu kia cả ha cho phu to ca của cho pha nhớ rồng say trong này chỉ có tên cha trong ngoài cho chuột cho nhớ tao vào tao chế nu nọ giờ lu bê lì tị cầu xa trong ông thành ngõ giờ nu Thursday để cho cái holy là giờ nu ti plong để cho cái holy ta kia Friday 我叫我那叫我鸟子多少会做这个朋友浪的 Lub Nroog Minneapolis 贴是动做梦 radio broadcast WIXK 一起做顺กูรู้แบบว่าไมค์ก็ยังสัญญาว่าเขาเรียนเรา Lub Nroog Minneapolis เขาใช้ว่าเขาเรียกว่า neighborhood community relations department นู่นน่ะชาวหัวจัวเป็นสิทธาจ้าลูเลยอยากจะเก็บบ้านเนี่ยต่อ Lub Nroog Minneapolis ตัวสิทธาจ้าลูกเขาเพียให้จ้าลูกเจ๊เชี่ยว่าเขาเรียนเนี่ยต่อเขาเกี่ยนอชื่อเขา Lub Nroog Minneapolis ว่า service center bây giờ sĩ thật cho để lúc service center nó là giờ lúc chế chia nhiều họ chỉ chia để chỉ tao ilu là nhà thôi là chỉ tao để nó bây họ giờ một cái ba trong cái nhà mà chỉ giờ nhau đó họ từ sở chế nhau đó họ Minneapolis service center nó hoa vấn đề nó nữ yếu tố cộng sở hữu cho nó cũng sĩ thật thì ở cái ba nhau họ lu và service center nhau đó tạo luôn trong Minneapolis này có giờ bị sinh nhau luôn trong Minneapolis cái ba họ giờ mua trong cái nhà thì chúng ta lên đầu我都摸你欧米呀，有到才录的时候会做我抽，到这基本有等到梦 radio broadcast WIXK， 贴论中 Minneapolis， 这给我后来我给实际论中 Minneapolis， 我如果准备和买个一生呀，稍等的多要找一二倍往下，二一倍顺，找一二倍往下，二一倍顺，有你冇路路的只係這給那個好好給那冇來呢到論中 Minneapolis， 只係這給或者只係這給tu sa tu nhia chạy cho cái tầm tu chẳng sự tầm luôn chạy cho cái lan luôn cái nó cá hộp nhau luôn trong Minneapolis giờ chỉ bao có từ chỉ cho luôn kỹ khu đó cũng là tàu này trâu i o p o sang o i p sun trâu i o p o sang o i p sun cũng mà muốn này muốn ga trâu pe cho chơi của họ lựa rồi giờ cho chả của họ lựa cho department để có một tụ ba đó có cũng tụ设计được pe cho mong lo giá là khám minh theo correct nhớ cho họ lu neighborhood community relations department họ luôn trong Minneapolis我找到那家朋友说到，社会就那个对他了，都 director 然后 city of Minneapolis service center 和每day 那你多这有些他什么地边呢？那家我自己知道，那都必须他然后少动做 WIXK 那老到龙中 Minneapolis 了那些，注重了绕天，可以搞到少动做个体里那边的，叫路边他那你要把到讲到呀，还是跟人龙中 Minneapolis 了，咁我给3呢，好容易讲。ก็สามุชีลูกชาว public service building ย่าน downtown Minneapolis นี่เขาโรงเรียนที่เหลือเขาหมดเกี่ยบ้าโตเราไม่ไปสั่งทุกชั่วให้หนึ่งโรงเรียนนะ Welcome to the program one day thank you for being here today 我เจ้าดูเมื่อ one day 我ก็ถึงตัวกองไปส่งหัวจวนเนาะ我เจ้าก็ทอเคก็ต้องไปเที่ยวก็ยังลังตื่นที่จะตัดสินใจPlease introduce yourself one day and Naomi, and then we will go from here. Welcome. Thank you very much. I'm very excited to be here, and I appreciate you having me here today. My name is Mwende, and I am the Service Center Director with the City of Minneapolis. 领导天我找个那个叫古多天那个背后没问题天可以都天了没去下去你老大天龙中没那不是大天知道领导天我找到那小的天我那种都叫古多参与着那天那个背后那没生呀
Thank you to Mwande and Naomi. What you done Mwande? Here, Naomi, when nature to the gong the show. What you know? She thought I had changing hang down. Ilu J or haujlwm not to your hockey. Jin day to law no your battle maybe saying. Mwande, the first question is for you. You are the director of the city's new service center. Could you tell us what it is? Kaya tu show J Lub Nroog Minneapolis service center. Talk a little bit, the service center na yarachi. Yes, so the service center, the City of Minneapolis Service Center is new. We opened in February of 2021, that's last year. And before the service center opened, the City of Minneapolis had 5 different service counters where customers, businesses, residents could go and get services. And each of these 5 counters were in different locations, in different buildings, and they each served a specific purpose. So like we had one for utility billing, we had one for permits, we had one for police records, we had one for business licenses. And so it was very difficult to do business with the city, as you can see, because let's say you are a new business owner and you wanted to register your license, get your business licensed. So you had to go to one building to get your license. And then if you had a storefront where you wanted to put your business in, and you needed to do some construction work to it to update it, you had to go to another city building to get your construction permit. If you wanted to go pay for your utility bill for that spot, for that shop, you had to go yet to another building to pay your bill. And if you know there was some vandalism or some act that needed police presence and you needed to get a police report, you had to go to yet another building. So it became very hard to do business with the city. And so during COVID, when people started working from home, the city closed like all other places and people started working from home, the planning for the service center started. So that was the effort that we worked around, bringing these 5 counters, service areas into one. And that is what today we are calling the City of Minneapolis Service Center, which is a one-stop shop, a single location where you can do all those functions that I talked about, where you can apply for your permit, you can apply for your business license, you can pay your water bill and many other things. Polino thia hay cha no wa no chu lo lu hong ka no yi li hay tia yu mo lo hay no chi so ya ku to chi si li tho lu o ni tu a pa ni ngo yi lo lo yi de chong ta lo no như luôn tới chị do ý việc thì nó chỉ lúc không cả nó nếu mua lại hai thì đơn tao lúc không cả lấy giờ thì đơn tao giả rồi thì luôn trong mình nạp nó cũng mua thêm mức bị xử lại thì giờ thì lúc la lụa lấy giờ đã chuyển tới giờ là mua lấy sinh lô lấy giờ thì giờ là mua qua lấy giờ thì cho nên nhỏ giờ cho nên nhỏ lúc sẽ sao nữa sa mua thêm mình đã chuyển tới nào rồi thì phát tới chế lô lấy giờ thì lúc la lụa tôi chứ từ lúc la lụa tới mua thêm mình đã chuyển tới nào luôn sa là mua quan này là sinh là mua kia lúc la lụa tới lô chị tới giờ rồi nó chị nhớ không luôn trong mình nạp tiền mà ý lúc không cả này nhớ đâu nãy kho này nhỏ chỉ mất bị rồi tiền giờ thì giờ mua thể tiền cái việc phá lô chị là chỉ tao mua đâu là lúc không cả lời thì nhớ đọc khỏi chơi lời lấy giờ thì cho nên qua la lụa nhớ đâu hồ luôn trong mình nạp tiền nó lấy sao là mua qua lại để sinh lấy chữ tao là mua chủ để lấy sinh tỏ ta lấy giờ qua lại cho nó được tiền ta chị lấy chữ tao mua đâu là lúc không cả thì giờ thì là sao là một thể là tiền cái bị phá lô thì giờ rồi nó thì là chị cho chơi nó chị nhớ luôn đây là giờ thì nhớ sợ chơi chị còn nói giờ khỏi nhớ thì mất sa thì giờ thì từ chứ là lúc là luồn đấy thì trâu actually là trâu trong lâu lấy cho tí yên rồi tao thơ lâu lấy cho tí ở rất chi này nhở chỉ là mù chừng là cho tao tới chơi nhá nó tỏ thia là sản thiệt sa kén cửu nó là chỉ là cho tao mua rồi tao lúc không cả tới thia là do là khỏi chơi thia do thì là sao một chút là tới đó là kén cửu sao nó police report là do tao tới qua tôi chính sự là tôi chính chơi thia chỉ vì liên tới chỉ này thì dưới khỏi như một đồ sợ đời
rồi cơn gầu hay cho nó giờ là một lì tao liền tới trong trong luôn trong mình đẹp lý chỉ ý việc thì tao li tụi các món khẩu vị nó số chỉ để thuần tao lò lửa làจะไปที่ที่ support อะไรที่อยู่ดิจ้าที่ย่อยาว่าที่อยู่อีเราจะละไม่เป็นสิ่งเราจะนั่งว่าจืนย่อว่าย่อจืนเราจะละหลวนเนาะเอที่เรียที่ว่าตัวช่วยยายุ่งยี่ที่เอที่ดิจีเราหมู่ยุ่งเราใช้เราที่ที่วิลินแต่พี่ที่เราตัวหมู่จีชาลูกของลูกไอ้ห้องกันเนาะที่จีตระในแต่คนนั้นเนาะเป็นบ้าเชื่อแต่เราที่ไปยังมั่วตันทอเจ้าห้องกันเราเนาะเราหมู่จอยเขาเชิญซื้อในตัวใหญ่เดียตัวที่เขาเชิญซื้อเราหมู่ว่าตัวตันทอช่วยวันนี้สาต้องการ One day, like any downtowns, big cities, cities are complex, a different complex place where you don't, everything looks like Great. Direction is really difficult. Where is the new building located and when did it open? Hay cho where downtown là lúc lại rõ năm tao lúc lại rõ nó lòng mình cái nhau hay là tiền chế cái chơi nó, hoặc là lúc chế chia,但是呢很nhỏ的话对天你都可以投对了了。 So the new building is in downtown Minneapolis, and I assure you it's the best building in downtown. If you go to downtown, just look up around the best building, the best glass building. That is this place where the service center is. It's a very beautiful building. If you have not visited the building, I encourage all of you to. It's very accessible. It has a lot of features that would be of interest. And it's right next to City Hall. That's where the building is at. And the address is 505 South 4th Street. And, you know, for more detailed directions, you can call 311 and they will provide you with directions, or you can visit the city website or the service center website. A lot of questions that we've heard about is if there's parking. That's always comes with, you know, any new location. Is there parking space? So I will let you know that there's limited metered street parking nearby the building. We have several pay ramps where you can park at within a few blocks, or you can also walk through the skyway system. The building is connected to the skyway system. So if it's raining outside or it's snowing, or you just don't want to be outside, you can walk through the skyway system. And as I mentioned, we opened February of last year. So we've been open through the pandemic, and we have since served about a little over 16,500 customers in person who visited us. Olina thia mỗi mùa hè chị hay cho nó và bây giờ không cả nó như họ thia lúc lúc lỡ trong ngoài mình làm gì nó chị như lúc thì không cả và như cái này một tôi chị như lúc tuổi trẻ và trong câu chắp lỡ thì là như thì lúc không cả trong câu chắp lỡ tôi chị như thì như họ lúc lỡ tới và như thì lúc tuổi trẻ tới như lúc mua chợ chính ra ý thì trong câu hành lý như thế này chỉ tao tua nhưng mà tao là thế này chỉ tao tua nó là buổi thọ chơi nè sau đó tua thì tôi sai thì tôi chịu cả chơi nó như là nó bây giờ khi đó thầu lúa liền tôi trong ấp hà này nghĩ lời chỉ tôi tao ý trong nó lời thì bây khi trong lòng gia lúa sau và mua cái mà kinh nó thì chỉ tao anh tới thì như là hồ bây lúc không cả nó muốn tao giả chia thì tao giả và cho chia hành và thọ chơi nè sau đó tua gì tôi sai thì nếu cứ nhớ này ít sao là luôn trong lên đó lúc thì sẽ đi họ thì này nó giống chỉ tao anh tới thì có chơi nhớ rồi đó bây lúc không cả nó giờ chỉส่วนgì nhớ tới cái South Blow Street đó giờ thì nè sao bao đã chỉ cho nó và chơi nhớ rồi giờ đi chọn được nó sau khi đây thì hồ đồ bây ý là của tàu thiên là giờ thì nên mong các một cho họ là họ website là một sai của tàu thiên nên một tàu là họ service center website là của tàu thiên giờ thì giờ rồi nó số thì lúc sau họ đó là tất cả chỉ nó chỉ biết của tàu là một ba chỉ là mấy cáiสิ่งส่วนหนึ่งส่วนตัวđó rồi
cho nên là tụ liên đạo ấy có trâu phá thì chỉ bùa lên là u là tua là một thiệp bây giờ cái bác chủ nó tiền chế tiền mua thiệp giờ tiền này sao là một thiệp châu chế còn nó cứ thế khó chỉnh chỉnh giờ cái châu chế nó dân thiệp phải kinh lấy giờ thiệp cái châu chế nào mà cũng chỉ cho mua đàn đầu lú này nhỏ thì cũng mua cái châu cái về đó nên là một châu chế thiệp thì chỉ mua châu chế là của thiệp chỉ lấy thiệp chỉ tàu thiệp này này nhỏ. Muande, thank you so much. You mentioned about 16,500 customers since you opened the building. That's a lot of folks. Have you served all of those customers in person even during the pandemic? But I got the go drop handling cheap or sit on in your kilo. Only for your dunning on the door care in jet the more to draw need the content a bad in a battle like Yalija. Yes, we have. So what became apparent quickly for us was that though a large cross-section of the city customers who needed services were able to consume the services online, because when COVID happened, all our services were converted to be online. There was a sudden group of there were certain people who could not access those services online for various reasons, either because they did not have Wi-Fi connection, or they did not have the equipment to do that, or they were not able to go online and apply for their permits, or maybe sometimes their websites were not working. So it became clear that we needed to be open, providing services, but we needed to be providing those services where making sure that our customers and our staff are safe, though we were in a pandemic, because there's really nowhere else where the customers can go and residents or businesses can go and get a construction permit. It has to be us. There's nowhere else they can go to apply for a water, to pay for their water permit, for their water meter. It has to be us. So we had to make sure that we are being accessible to everybody and not making it hard for anyone to get our city services. So we did open. We followed the COVID protocols very closely, and the city was following the CDC protocols too. So we were able to create a safe space, a safe and secure space for our staff and our customers to be able to come to us. And as COVID numbers went up, as protocols changed, we changed with it. And yes, so we were able to limit the number of people. We were able to provide masks. We were able to provide hand sanitizers. And that's how we were able to serve the number that we served, over 16,500 people. And we've been open since then. As of this week, this Monday, actually now we're even more open. Now everybody is at the service center. If you're coming in for services, you will not be connected to somebody virtually while at the service center. If you need a subject matter expert, as from Monday, they are all there. So if you're coming in with your plans, if you want to do a construction, if you want to do repairs to add a patio to your home, you can bring your plan with you to the service center, and we have our plan reviewers on site where they'll be able to help you in person. So we are even more open as from this week. Olino thia có nông sai thì giờ có cho phá chỉ của lên đến ngồi bên tao là một ba nó mỗi là một hai thia mỗi phải rồi ở thia giờ ít ban đỡ này gì đỡ qua giờ nên ngồi bên tao là một ba nó salen tao là cứ thia bao là một cái online giờ tiền cái số hóa chưa chứ là một lì tây tăng tới ít của trả giá đấy chứ bởi vì ở đây đỡ cho nên nó qua bên tao là một ba đỡ mà lỡ cứ chỉ tao là một tiền cái mua sảnh nhà là cái lô là giờ thì chỉ bao nhiêu một cái online thì trả lô là giờ thì lỡ họ chỉ mua cho chừng chứ là một cái cho online kia thì ở trong này nó là giờ thì tới lúc website cái chịu hỗ lực kia giờ thì con nó cứ giờ bây giờ tao thì giờ kho thì mua cái chuột xong là bây giờ cái ba là mấy bây giờ xuân cho chỉ hay cho nên của nhau họ nó là giờ thì cho nên của là lụa nhau rồi bên trong nói giờ ý vì thế thì biết thế tôi bảo nó thì còn nó cứ giờ họ tên mình kia nhưng mà chỉ là mấy bây giờ địa thì lấy chúa lấy tiếng cái đây ấy lấy chỉ bảo cái một thể lý trả lâu lấy cho thì
từ nên chữ từ chữ nhớ đồng đỡ lúc kia khơi tới nếu không muốn tao ya uni sa lòng rồi sa chỉ rồi xây rồi thì sa kho isa một chút bé mi là một kho va kho chỉ rồi thì rồi nào là mua chỉ tao lấy thì là sai chỉ tao cho cái nào lấy thì là một lì chỉ tao lấy cái nào nó ý vì hay thì là chỉ mua cho hậu cái là một hoặc là cái nào là cái tiền thì vậy như vậy nó thì biết thì tao là một ba tao lấy tiền bây giờ một ba tao bây giờ nên nó thiết kia lấy cái là lúa cỏ hay tiền xong cho cái như là giờ cho sợ đời thì nó chỉ biết cứ bỏ tao tiền chỉ thầu nó mò từ cá mò khẩu vị nó là biết cứ lồng ra nó cho đến nhung biết cứ lồng trở liều thì lúc cũng mày chạy chứ là một thì khả năng biết chùa sau này thì cái tuần sẽ có xong một cái quả si cho biết chân thành của biết họ lử thia chỉ ta lên tới là ở thì cô thì có chỉ xong một cái quả si rồi cho là mình biết sinh số lên số từ thia này chỉ biết họ là một thâu cho lý luôn chắc của mày chạy hoặc là mua cho lý nào họ khẩu vị là do thì là chạy hoặc là chỉ sinh trâu từ cam khẩu vị nói bây giờ đi chợ thì mua sẽ cái si chạy thia sẽ cái sinh trôn tre nhưng nó lúc sau của thọ biết là một chia tao cái ba lần kia lúc sau của mua từ cam nó biết cứ tao mua tiệt cho bông bông chỉ mua là một bát rồi tiệt có mua cho cái ship chạy tiệt cũng mua cho chua như rồi tập bên không cần nó sau đó ship tàu tiệt có là tiệt tua cam mò tiệt ý vì nó tiệt rồi thì thọ bên khi là ta nó bên thì tao là một bát rồi cho là mấy bên sinh cho từ tiệt cho nên kia là lúa nhau bên trong trong nó cho nên là có cho khóa thì chỉ bỏ lên là rồi thì nó mà để nó sẽ chỉ ta nên đợi thì rồi tin nó mà để nó sư biết có tao là một khi biết sợ cái nhung thì muốn nên chống lên tao tụ và không lừa biết không cả ôi giờ là một giờ xưa là một tao giải thôi ya cho li thì giờ tiền này tôi soi này sao là một chi linh tư số có số chua mà biết chỉ mua khăn đợi thế gì mà biết mua cho nên ôi giờ ba này thì giờ xưa tôi nhìn là một ba này tôi chỉ nghĩ là cái tiền số này giờ nên lúc học kia là tiền này chẳng tao có tiền luôn lo nhá đâu đần đần mà biết gì là hay tiền nhá đâu đần nó giờ hay tiền này xả lỏng lấy giờ xả kho lấy giờ tiền này nó bao lúc chế nên ba xưa là tao là tiền nên mua kho tiền chị này nên xả là một kho nên nó bao lúc chế nên xả có mua nên tư lần trong này sai thì sửa nên là nó đến tới thì nó khó plan tới đó là vì mua chuẩn thành nhá đâu đần ba này thì khi rồi này bao nhiêu nào One day, for someone who's not like me, my team from NCR, we have a regular bi-weekly meeting at the service center building. But for someone who totally are not, never been there before, once they park their car and they arrive at the building, how would they find the service center inside? Obviously, the center has many floors, 10 floors. Can you help explain how people can find their locations? Hay trong lúc chế nó cụ thể của ba và bây giờ họ cái nhà họ NCR bên ngô sĩ thản nhà họ thì vấn đề đầu tiên bên sĩ thản ít rồi thì dùng gì đó cụ thể hay cho nên tôi sáng đầu tôi chỉ khơi một là tao một đó họ lúc chơi nó ít rồi liền họ lấy cho là lúc chế ta lại là một trong những service center đó là lấy dùng tiền họ dùng để lấy tiền bao tiền là một chỉ cầu từ nếu mua nó tàu san rồi cầu san liền nhau lúc chế nó cái thảm mình chỉ tiền là biết sao. Yes, so the service center, the building has 10 floors, and the service center is on the second floor. So when you get into the main building, there are two ways of getting up to the service center. Once you get in the main entrance, you get to the information desk, and there's someone usually sitting at the info desk. You can ask them where the service center is, or you can just use the signage to go up to the service center. So you can either we have a large staircase, beautiful staircase that goes up to the service center on the left side of the building, or you can take the elevators on the right side of the building to come up to second floor. A little tip that I'll give you is that part of our signage for the service center is a bright yellow. So I'll say that if you follow the bright yellow, like this yellow here, it's this bright yellow. If you follow that yellow, it will bring you to the service center. So anything that the service center does is associated with that color just for wayfinding. So follow the yellow, the bright yellow, and it will bring you to the service center.
Olina thia mua là hay chị bé lúc không cả nào này mua ai thì cậu san thia là mà để chị bé lúc không cả kia nhớ rồi nó chị nhớ rồi sao oi rồi thôi nên cái là một sao họ lỡ mua oi sao họ kể ôn này là một cái là một trâu tỏ bé san là giờ thì bé lúc không cả giờ thì thôi nên cái kia từ lúc ở trong lon đó là nhớ rồi đó đi sáng đó nếu mua lúc trong tỏ chạy qua là giờ thì nếu mua lúc nó nói chị này là một hay thì nó là tàu thia để mà liệt khen này thì rồi là một lý do này thì là một tờ rồi bị lúc không cần thia chỉ ta lên tới thia bị mua ý tiền tài nó mai cứ như tiền tài uốn lo thì trong câu hành nì nên có là một thâu tiền tài đơn cái là cho bị san lại như tiền bị lúc không cần là tàu thia nhớ rồi này có sao tiền lâu thôi cái là lúc ở trong đợi lò nếu mua lúa thì elevator lấy cho có được một chai lúa elevator một san o là cái tàu thia thì chỉ sinh cha nhớ rồi tới cái hồi lúc tôi chuyện nó là do thì có sai làจะไปเดี๋ยวตัวสีดานี่ตัวสีดาเชียแห่งลีได้ไปเดี๋ยวที่ก็จะชี้ป้อนอย่างแล้วก็ใช่ไอ้ยที่เราไม่ได้ไปก็ได้ไปดาที่เชียแห่งลีก็เจอได้ไปเนื้อซื้อนี่ก็เจ้าก็หลอดซ่อจนไปรอบห้องการนั่นน่ะ One day, one of the things that I was looking for when I was at the service center was Asian food. So two questions, two pieces in one same questions for you. Do you offer interpreter who could speak Hmong? And are there Asian food in the lobby area where people, if they wanted some Asian food, are those items available? The interpreters available and Asian food available? Hai chồng là khó chơi nó, ôi này bố mình chạy lưu thế bố mình mò Asian là rồi mò được chẳng biết rằng tới đạiอยู่nhiều nọ thế. So, well, first, unfortunately, we don't have Asian food in the lobby. But that's a good idea. Maybe something we can think about. But we do have, you remember the staircase that I talked about on the Skyway? We have a cafe there that has Starbucks coffee and a few sandwiches that, you know, you could enjoy. But I think the idea of Asian food is really good, Michael. So we'll think about that. But with respect to Hmong translation, we do have that. So in various, we have translation services in different ways that I'll kind of go through quickly. So the service center, we embrace our residents, Minneapolis residents, our businesses. And we also, as part of our service center values, embrace diversity. We embrace different cultures, which is very personal to me because I am a first-generation immigrant from East Africa. And we also embrace accessibility. And, you know, no matter what language you speak, we have covered you. We have translation services at the service center. So yes, we do have Hmong translation, and we have it in two ways. When you walk up at the information desk, we have kiosks, and also upstairs at the service center itself, we have kiosks. And in these kiosks, that is where you go in and get your ticket, you know, like how you go to other service centers and you get a ticket, and then once your turn comes up, you hear now serving T001, that ticket, you get it from one of those kiosks. When you go to those kiosks, they are translated. Our services are translated. As you're trying to figure out what service you're coming for, you can either, we have Somali, we have Hmong, we have Spanish, and then English in those kiosks. But then when you additionally go up to the agent, they can connect you with any other language, including the 4 that I've talked about. We also have translation services, and we also provide sign language translation too. So it does it if you're a Hmong speaker and you need sign language, we can also provide that. We have private rooms where you can go in and you can get a translator either on video, or if you make an appointment, then you can have them in person. So yes, we do have translation services. It's very personal to me. It's very personal to the city as part of the city values. Ôi nó thì ai có lúc gì lấy cho thì hay sao nó trong mò ai tới đó nó mày có hay đi coi cô thì mua nó hay gì biết chả chỉ nó biết chỉ mua thì chỉ
như rồi này có quý hay lúc chỉ trong thia tận đây nó thiết chế bé mà lia là một chiếc thả thia thiết chế bộ một khả có là một chỉ trả thia nhỏ thế chi như rồi đời ua khó tiền này cũng hay thì thấu nên cả đâu hồ bé lúc ấy thì không cần nó lợi là thì lúc ấy tuổi trẻ nó lợi nếu mua khó tiền này ua là lo giống câu nữa nào của thằng đời như rồi sáng đời thia là cũng mua ít khai chơi ua cà phê hậu thia nên muốn đời là mua giờ khủng nó chọn theo là tàu là thì giờ cà phê hậu là của tàu thia nhỏ thì chỉ sinh cha như nó hồ thì lúc trong mình áp tin nó ví dụ họ phía thiệt thôi ya bây giờ là mùa thì tỏ trái số nên số tù chỉ hại nên tư lý à thì bây cũng mua cho nên mùa xài luôn nhá rồi họ bây giờ không cả nào là mùa ba rồi này thiệt ya ý cái tiền từ của tôi khen kia của cô tiền ya tôi nên mùa sở chế là tiền nhớ đâu tỏ tiền sáng tua nhớ đâu tiền Africa tới chờ tua nhở giờ con nào của cô là một bỏ rồi tiền con nó chỉ sinh cha giờ chỉ tôi mua cái là một tầng là một tiền tỏ dài luôn là hãy nâng cho luôn cái chạy kia luôn họ lù tiền rồi nó như đâu tiền thầu con gái kia họ lù tuổi tiền nó nếu cứ mua cho khi lấy cho tiền rồi quan đầu lần đầu lấy cho tiền lúc kia lúc không thì đợi lấy cho lấy tiền là mà giờ cái là một đầu là thia nhớ kia nó là biết sao nó không cần được là cũng mua đôi thì nhớ nó đỡ thia cho nên đâu thì cái một đầu tới khai chơi tư cái một thon năm bữa này giờ thì cái rồi là giờ tiền từ năm bữa ta xin nào bây giờ là một ba giờ chỉส่วนy là này giờ thì lấy khu này từ năm bữa để ta chỉ mà lúc kia nó chỉ thầu nên cái là cho chỉ đi muốn nhớ đâu tỏ luôn tận tới là chỉ đi muốn tàu hay tiền này tông cả cái ba là chỉ là một đó tiền này vừa tông cái thứ nên xài luôn này là giờ tới giờ rồi nó chỉ này cái xài thì họ lưu giờ là họ lưu ở đó chỉ nhớ lúc kiaเราtậpไปลงการคิดมาปีมัวจะนี่อวยเราหมดใส่ลูสมาลีแล้วเราจะลงมองแล้วจะลงเมย์แล้วจะลงอังกฤษแล้วเขาเที่ยที่ตอนนี้เดี๋ยวก็ติ่งไหนใหม่เนอะน่าจะตัวติ่งใจติ่งมัวนะเราไปมัวตอนนี้ใส่ลูเนี่ยเราก็เที่ยเนี่ยเราไปลงการนะเราไปกู้มัวอีกมีอ่ะขาแล้วยังมีอ่ะห้องเราโมเราใส่ลูจะก็เที่ยชอบhọลูนี่ชอบปงเชียปิ้งป้าตัวโรเน่ที่ปิ้งมัวกับตัวเชียกับตัวตัวนึงเนี่ยจะใส่ในhọลูโรเน่นั่นน่ะอันนี้ชอบปงเชียจะนักน้องchỉ tao lên lời thia do tiền này tính tao nói mấy giờ này chỉ biết chỉ có tao tụi này là tao xài luôn này tiền chơi tiền mua là tao thia này này à. One day you mentioned some of the service earlier. Can you recap what specific services are offered at the service center? Và ta có thể thả mình gì là chỉ có ta thêm mình gì thì và cho cái ban nhà họ lúc service center nó giờ đã chỉ là ta có thả được bây giờ nhiệt gì cái tình trạng cái tao bao thiên non gì. Yes. So as I mentioned, we opened the service center a year ago and we consolidated 5 service counters that were operating at the city at the time. So those are the services that were being provided, and those counters are what we have started with the consolidation. And we have an opportunity to grow as we bring in more services that are being provided at the city and putting them in this one-stop shop. So currently, the services that we have at the service are being offered at the service center are you can come in and pay your utility bill. So your water meter services, for any water meter services that you need, like for example, if you're moving and you need to move or transfer your utility bill service from one location to another or from one person to another, that is done at the service center. You can also come in to apply or renew a business license, a rental license, or any trade license. So if you're starting a business, a food truck business, taxi business, that is where you come in to apply for a license, and we take the picture there so that you can have, for some of the licenses you need a card, like a picture license, so we take those there. You can also come in to renew, apply for new or renew permits, like if you're doing a construction. So we review the plans. You can come in and we can a planner will review your plan for construction code or even for zoning codes. That is done at the service center. And as I mentioned, we also do the police department records. So if you need an accident report, if you need a personal injury report or just a personal data report, all those police department records
are at the service center, and you can come and get them from there. Oli nó thì hay cho nó bé luôn cả nó bé thì tao khi tao ít dùng nóเลยnhưng mà cái cái bác chủ nhớ nó tao nó bé mua chứ chi luôn không cả chứ là mua thì nhớ ít khó chơi à nhưng mà tao nó bé cứ hình thì bé tao thấy nó bé cũng bắt sẽ lại thì giờ mua cho hậu kỳ thì nào bé ở chờ là lúc không cần lấy thì là giải cái bác chủส่วนtí chứ là mua thì nhớ đâu bé khó chơi nó thì là này thì nhớ là nó bé mua cho cái bác chủ bị rồi thì chứ thế này satu là mua qua để lấy sinh chia lâu lấy giờ thì giờ là mua để lấy sinh ta cần nó là sa đã khác tổ nó tự menu lo bị rồi thì này mua luôn thì food truck lấy giờ ở món đó này nếu lúc chơi lâu lấy thì qua là lúa qua đó tự qua chơi lâu thì giờ rồi nó lấy giờ thì là mua thay đua qua cái application lấy thì mua cái để đua nó chứ là mua cái để lúc là lúa nó để lấy sinh nó thì giờ rồi nó bị mua như nó tự bị không cần là một cái cái bị taเลยก็สารมูหาเดียจากก็ละมูส่วนสีเจ้าเราชงดันได้นอเทียนเราไปอัวยันเราเดือเทียแล้วมูเราเดียก็สาข้อว่าข้อเฉยก็สาหลงก็ลูกหับเพียเลยก็ขอบแพลนเนี่ยเราหัวเดียก็สารมูจีจ้าที่ใหญ่รวยน้อยก็สาก็ไม่ตัวนึงคือแล้วเราก็ใช้ที่ใช้ก็ปัวช่วยอยากจะก็ใหม่เนี่ยเรารู้จอนอแล้วเราไปยมูจะนึงเดือที่เรามูจอก็ใช้ก็เต้นเดือใช้ก็ขอบแพลนที่ใช้ปัวเจ้าเก๋เจ้าใหญ่เทียแล้วยาเด็กก็สารมูthìสารมูtrong cái lúc chơi kho đua chia lâu ấy cái mua lúc học kia giờ kho thì nó bây giờ ba tờ này kho kia nhưng rồi nó cũng mất kho thì nó mua thì ở bên mi lâu là giờ thì giờ nó mua thấy cái tiếng cái đây lâu mà bây giờ thì giờ có chỉ tờ rồi lâu ấy có giờ mua nhớ lúc chơi chia nó là bây giờ ba tờ kho kia là giờ thì có sắm mua ấy có chọn cái đây là nhái hoặc là cái lúc bé nó là có bé ba tờ kho kia là giờ có xã thì nhái mua rồi thì lúc chơi chia tận đây nào là bé ba tờ có kia này này àส่วนที่เทียบไปจะเก็บบ้านอยู่แล้วก็ยังเดียวก็สาต้องการต้องเตอร์ชีลองเดว่าทุกอย่างสื่อที่เชื่อเลยฮะแต่งตัวน้องเตอร์ชีเชื่อจะน่ะก็ตัวเพ่งเอ้ก็สารมุนชอบจะในเตียนนั่นเนาะปีมัวจะใจอยู่เรามูป้าตัวในเทียนเราในหลวงตัวจะน้องเตอร์กิ้งถือชีจะหน่อยเดียวว่าชิ้นเราโลระยะเดียวเกี่ยtrong mỏโลระยะเดียวแต่ก็ตัวเพ่งก็สปอร์ตจะก็เทกิ้งถือสละปีมัวจะเก็บบ้านอยู่เนี่ยเราไปลองการแต่นอเทีย One day, there was a lot of thoughts that was put into the making of the new buildings and the second floor service centers accessible to everyone. You tell us about what was done. What was done that is inspiring, that is culturally, people feel culturally welcome, feel comfortable. What was specifically done to put the service center together? Yes, I love talking about this because it's very personal to me. And there was a lot of thought that was put into the planning, not just for the service center, for the building as a whole, to make sure that we embodied the city's values of embracing equity, inclusion, and diversity. And as I mentioned, that whole piece about translation services, making sure that all cultures are welcome, was a big part of it. The other big part of it was with respect to accessibility and inclusivity, is making sure that, even we have provisions for those people who are blind or living with vision impairments, and they can come in, and with those kiosks that I talked about, where people can select the service you're coming in for, and they have translation on those kiosks. Those kiosks are also very accessible for people who are blind, because they have braille fitted on them, and they can actually navigate those kiosks with just a pair of headphones, like they would at the ATM bank. And we've translated all those services again in braille, in the 4 languages for people who are blind. So that was very critical, and I don't think there's any other government entity around that does that. The banks have that in the ATM, so we have that at the service center. So to create independence so that they can also navigate our services independently. That was very
important to us. The other thing that we have intentionally done is our space. Please welcome for a visit if you haven't. It's very open. It's it's yellow. It has a lot of yellow, but it's an open space that is meant really for the public. And we have all these conference rooms and private rooms where if you've come in and you need a place that is quiet, maybe you've come in with your child, or you yourself need a place that is quiet because a place can sometimes get crowded and loud. We have provided a sensory room where it's a space where visitors, parents or children can take a break and stay calm. And, it's really designed for those on the autism spectrum or those with sensory processing differences, and people with other disabilities. And, if you need a calm space and to self-regulate, that is a good space for you. I talked briefly about private rooms for sign language. So we have those and they're fitted with technology, high-end technology where we can provide translation services in person or even virtually. We have also a couple of other things. So our counters have different heights, whereby we have the standard height. If you come in there and you're standing, then it's the standard height by ADA standards. But our counters also drop to a different lower height to accommodate anyone who is on a wheelchair so that they can be comfortable as we're providing services to them. We also have a lot of entryways that, for wheelchair. We have actually one dedicated elevator bank for wheelchairs. Anyone who's on a wheelchair can use that instead of going to get crowded in the other elevator, the main elevator bank with everybody else. So we have a special one that they can use. And this one just comes specifically to the service center because that's a public space, and they can also use it to go downstairs. Oli nó thiếu ở đây cha ở của dân không coi nó mà những đi cha có chỉ biết mình chỉ cho nó qua tiềnนี่เราห้องการนอนนี่เราห้องการนอนนี่ยอดเธอเนี่ยเราโมจีจ้าเราห้องการนอนนี่เราโมซาลิจาแล้วยอดเดียนี่เดี๋ยวเราโมวันที่ที่เรียกว่าที่อยากว่าเดียเจ้าเชี่ยเราโมเดียว่าลูกห้องการนอนกับเดียหรือเราว่าอยู่ปอดตัวเดียอยู่ต่อใจตัวชัวตัวหายนั่งเที่ยเองก็จะหอนี่เราห้องการนอนแล้วยอดเดียเท่านี้เราโมจีจ้านี่เราห้องการนอนนี่ฮะปอดตัวเดียยอดเดียในที่ที่เจอจะชัวลูกห้องการแล้วยอดเดียที่ซึ่งชาอุยเดียนี่ก็ตรงต่อใจชัวหายนั่งยาวเดียชัวตัวจ้าเชี่ยตัวเทียกีป้าเลยตัวเนี่ยเราตอนนี้เราห้องการเนาะเทียนเนาะเรายริจานเลยแม่วันดาเทียนนะอย่างเนี่ยเราแต่เนาะไปเราห้องการเนาะชื่อซึ่งชาถอยไปเราโมจิชาไปเราห้องการเนาะว่าเถอะไปอยู่เราโมจิชาเราห้องการเนาะเทียไปอยู่เราโมเดียเต้นเลยเดียอยู่เราโมคอโซยาเนี่ยเราห้องการเนาะมาเมื่อนั้นเราอยากชื่อซึ่งชาว่าเดียกูมั่วจะเกเดียแล้วเดียเจ้าเชี่ยเห็นเลยเดียมั่วจะให้เดียมั่วเชี่ยเราจะเกว่าไปเราโมโซยาเนี่ยเราไปลูกห้องการเนาะเที่ยอยู่ในจ่าที่ว่าตัวโซหายนั่งจีตาในเดือนเที่ยเราจะนั่งว่าจีตาวเที่ยนั่นนะอย่างถ้าเราไปเราโมจีจ้าลูกห้องการเนาะไปกู้มั่วเราอยากว่าไปสาปอดถ้าเนาะลูกหอบเพียที่ลูกใจมั่วโจเดีย我เดียนี่เจ้ายั่วลูกหอบเพียนเตอรุ่นจงเทีย我เราโมแรงใจเทียต่อใจชัวหายนั่งเราโมเราเดียก็มั่วจะเกตเทียบ้าก็ชื่อรู้เราทุเร่งจะเราเทียชัวหายนั่งเทียจะให้ตัวเราตัวรัวแล้วยอดเทียตัวจีตาวแล้วยอดตัวเราเล่าแล้วยอดตัวจีนอนลุงเราโมเราเทียตัวที่นัวที่อย่าน้อยช่วยอยากว่าไปยังเราโมสงสารเทียจงอย่าได้รู้เต็งไปอย่ารู้เอกชัวเร่งชัวตัวต่อใจจะเก็บบ้านอยู่เนี่ยเราไปลงห้องการเนาะจะให้ตัวเราตัวเชี่ยตัวเมย์แล้วยอดตัวที่นัวลันเจวันนี้ตัวอย่างตัวเตาเราไปลงห้องการเนาะจุดตอนนี้เทียยังเป็นจุดตัวนั่นเราก็จะเมื่อเรารู้เชื่อเนาะเทียเมื่อเรารู้จักนี่จะได้ตัวใช้ไปลงห้องการเนาะใช้รู้ตัวใจเนาะไปรู้ตัวใจเนาะเท่านี้ก็นำมูจะให้ตัวดิ้นมัวลันเจแล้วยอดเดียตัวจีบอกเกเนี่ยเราเดินไปมัวลูกขี้จะขั้นจงให้เก็บตากูตัว
tao thả cho lúc kia lời lúc kia nó thầu có tôi cho như luôn tự chạy đi có chỉ bỏ kệ nhận đó là tiên khi mua chẳng đó tự cho chính nên chỉ mua thầu là muốn nông luôn nó lúc bán chơi là giờ tiệc cỏ là chẳng đó tự ní mua chẳng đó tự tức là một khi rồi tự nên chỉ mua tự hay tiệc đã chỉ là giờ tiệc bé giờ ba tàu nửa lý trả bây giờ rồi nó thì con nó cứ vậy con chỉ sinh ở bây giờ là một sai chỗ ở đây bây giờ là một chỉ trà bây giờ không trả nó cho thì mua chờ cho nè luôn lấy cho mình tự mình nhủ là cho tao rồi là cho tuôn cho là như lúc đó cũng mua ý cho không chỉ sinh như cho nè gì lấy cho nè là mua mình tự mình nhủ ấy thế rồi là xã tao có chơi chưa thứ to lâu lấy cho tiền là chăm nhiều tôi là vai lấy xã tao ít lúc không chưa thứ to là một nhỏ hậu rậu lâu lấy cho tiền là một con tao tự lâu nhớ đâu nữa là cũng mua nó không cho là tao xì thiên còn gì thiên cũng mua lấy tiền ít khách chờ chứ sinh cho tiền có xã tao ít lúc trong rậu chưa thứ to là một con tao tự nên là cũng mua cho không được cho con tao xì thiên khăn nó thầu biết là một chỉ trà biết cho không nó cho là mấy bé sành bé cứ sập vào lại tiền mua ý cho nên một chỉ tàu bị cái tiền giờ tiền đó lo là giờ tao bán chơi thì rồi là sao chỉ thông là giờ rồi lại chén lần sai cái giờ rồi nó thì chị khăn nó biết cứ tao một chỉ trà cho không nó vừa còn nửa lúc trước cứ lọ vá sang đầu nó là nửa giờ yếu không một chỉ nó lù sang đầu nó đấy thì biết cứ được một chỉ trà cho không nó chỉ sáng được chén nên nó tiền là một đôi nó cho nhà không một bên mua là giờ thì bé tao là mua cho nên xài lúa bé mua cho nên xài lúa ở phía tây thia vậy và ta cũng tao thả cho nó còn nó là thia như đó họ bé cứ mua cho nên bây giờ xài lúa họ sầu chua ấy xí cho tiền bị gì lúc không thiếu là nó xài lúa là tao là giờ thì tống cái cho nên xài lúa và tiền mua là bé cứ mua cái đó thia này nó giờ chỉ khăn nó cứ giờ ít khẩu giờ là gì giờ ít lúc rảnh mua và thọ biết là một chỉ trà biết không cả nó khi bây giờ đến tờ thì bây giờ đi trả khi giờ là một tờ giải cho nên từ chỉ hay từ lâu từ lùa là giờ thì tôi chỉ tàu là một rau lau chứ sinh cha giờ thì thọ biết luôn trong giờ là một ba giờ là mấy biết sạch nó nếu cứ giờ thì biết cứ chọn tôi lúc trong nó giờ thì xia thiệt kỳ giờ thì tôi nên cứ giờ thì rau lau tôi là biết lâu không cả bé cứ mua hai thì gì giờ là mua lúc trong nó cho cả cái thì kỳ cho nửa thia giờ là một ba tàu nửa lì đang tới thì cho nửa quan đang tới cả thia bé mua elevator nhớ rồi thì sign in tới ôi giờ thì tôi nên mua là giờ thì tôi nên là chơi lâu tua cho bé lúc không cả nóวันนี้thì thằng nên chơi thì nên xí lúc không nó là ấy thì chỉ mới chơi thì ấy này chơi là cái tiền cả rồi elevator nó chơi giờ thì san nên nhắc hàng là rồi sầu bé san thời nhớ đâu sầu bé san nó là chơi bây giờ mua lúc trong giờ mua tọt dài nửa thia mua lúc trong đời này chỉ ta sợ ấy này rượu lâu xí chơi bây lúc trong này cho cái liên là cho liên là nửa thia giờ ấy còn nó có chơi khó mà đó giờ bây giờ là một sản sản cho nó bây giờ là một chỉ trà bây lúc không cả nó thia cho giờ không và nhớ đâu nữa lúc tuổi trẻ nó thia nữa. Mwanda, thank you so much. Thank you so much for sharing this very important information with our community. And I'm pretty sure that a lot of the folks on air and listening to us would definitely want to come down there for their services, especially the one-stop shop. I think that is very important for folks who don't have the language skills, don't know where to go from one department, one side of the city to another side, and there's a lot of one-way street and their parking challenge. So thank you so much for coming out on air and share this very important. I hope that in the near future, your consideration to include some Asian food. Because like I would tell some of my colleagues, we're going to have meeting there every other weeks during lunchtime. And a lot of people would take the bus down there if they would come from North Minneapolis. And for them to get some food. I think that is good if we make some
multicultural foods available for people. That's a really good idea. I like that. I like that. And the space was really created to be welcoming and to everybody. And honestly, we do welcome all visitors, residents, and business owners. Even those of you who do not live in Minneapolis and are considering moving into Minneapolis to live or to do business, you are very much welcome to the Minneapolis Service Center. And we are new, so we're really looking for, let us know how we can best help you. If we do not meet your standard, if there's something that you see that we could improve, please let us know. You can stop by and ask for me at the service center, or you can get in touch with Michael, and NCR is a good partner, and we'll get the information. But we're looking for feedback. We're asking for your feedback. Any areas that we need to improve, please let us know. But you're very much welcome. Thank you so much. Cô nô la lo dia. Cả lúc service center đó là nô họ mua rau mà họ được bây giờ này Asian là giờ bây giờ này tới đa thì nếu dùng xe thì có chơi là giờ ilu building và dùng ba bút đó chua tụi tin hình nhau luôn trong Minneapolis thế cho chỉ nhau tao là giờ họ nhớ tao thế cho chừng như sao muốn nhớ tao thế giờ thì chuối tây lúc chỉ thì có khó cả dùng gì là họ muốn chỉ đó thế chỉ ta lên là giờ thì từ họ sản nó thái họ chỉ mua lu anh kỹ họ hay tao lòng kỹ là họ được cụ thể về và họ我给这古天我的被我后来我给人家中Minneapolis这边是 communicate 了是做路子做路是的我找到你讲我呢我自己 thank you 的我找到 thank you so much to Mwanda and Naomi 我找到 Naomi 的 Mwanda 个我的多少我就那都谈到 WIXK 梦到被中梦识到个呢到那要的那个的那三个地方发了不但你的谈题发条的那了看那些一号车我跟我个我当到呀呢我找到 thank you so much to Mwanda one day and Naomi for coming on the air. Have a nice day. Thank you. Thank you. Cho nên tôi chỉ cái tin anh cha cho phun yêu đời ít liền nó li bây chỉ chúa xưa tôi cho nó thì nó là sự việc của yêu mấy cho luôn cho nó một khi đó mình sẽ đời. Feel free to jump off the air and thank you so much to Naomi and Monday. Tôi cho tao Monday thì Naomi cái tôi đã sống với cho nó. Cô yêu thà bây chúa li cho nó thì là sự việc của mấy cho luôn chat tao bút rồi cho nên chỉ cái tin anh cha nhớ sống với cho nhớ luôn trong Minneapolis thì trên luôn nó cũng trong một trong sĩ tao thì hậu trong luôn nếu giờ tiền này nhớ là luôn trong cho luôn nó họ ấy cho luôn ba tuần này là hai giờ trong thì gì cho luôn nó cho chồng rồi bây giờ cái tin anh trả nhớ trong Minneapolis và tôi nhớ số cái chuyện là thế giờ tiền này một cái tin anh trả nhớ luôn trong Minneapolis là thật thiệt đâu hai trăm để tôi cam mò thì chắc cái thì thấy tôi cam mò COVID của chuyện là khi trong cái tin anh trả sẽ là để chỉ nút màn để ta là nó nhớ hậu nút màn để ta là nó vẫn thi xa là tỷ xa nút màn để thâu là nó gì cho 0.0% là phần của này cho tin năng một chỉ sống ta sau nhau luôn trong Minneapolis từ tàu một xa ít giả sử số ít công chua là một tỷ thái tôi cam mò nó lại giờ gì cho 0.0% họ bị chữ một số bị đó luôn trong tăng cho lúc sáng Minnesota này chứ lúc sáng Minnesota này giờ xa cho 0.3% sự thì chỉ nhau Minneapolis chỉ từ giờ gì cho 0.0% cho nên chỉ sống ta sau của từ một giả sử số xa tại ít công chua lại khi lần đó đơn này cho anh em chỉ cho sẽ là cái bao hay cho này cái xa chua thì thấy tôi cam mò mà này bên mua bao chỉ cho hải năng chỉ chỉnh trang thế cho hải năng lo giờ cho hải năng chỉnh trang thì chỉ cho hải năng lo rồi nhau luôn trong Minneapolis xử lý cho American India lo cho đu rồi cho Mỹ lo thế cho năng đau thế bây giờ năng Asian但是就那就说海那些海能我们才传到差不多也已就到 0.2% 也比较能 Asian Pacific Islander 就你好弄中Minneapolis那天里边都那叫我呢我自他自你好弄成Minnesota 也但是比較能得ได้就我才傳到差不多呢也已就到 0.2% 或者六就下就 1.8% 或者到就下就 0.2%cái lý do trên này cho cái đó là thì bây giờ này tại đa chỉ cho một sát chuẩn đầu chụp lại khi lên đó này để cho cái nên trả cho những nhiều vật gì bé bỏ tao hay thì ta xin nó nhau luôn trong mình bỏ tao cho Londa Centers for Disease Control hay Prevention là CDC đó khi đó hay thì xin nó cho case là cho tăng bằng từ cái mắc COVID của cho nó mình mang cái rủ là đó là trở lên đó là bé chuyện yêu cầu学习nó là cái thầu những cái rủ nó là cái一切在我记了，我的态度干嘛呢？你这里我吵着了少这了，对不对？其他领导这种领导了那个我
có biết là số sĩ sẽ được khen thia tại địa luôn trong Minneapolis nó lấy chỉ mua cho chạy là địa cho chạy hay địa cái chủ long luôn cho bảo hắn cho hắn chủ vấn đề có thể cả tao rồi cho我后里要到好luôn trong Minneapolis là giờ cho nó chủ要luôn trong Minneapolis là giờอยู่xã cho luôn đóอยู่chừng nói chạy làยังไม่เชื่ออยู่xã cho luôn bảo hắn cho hắn chủ là hay là rộng này hay là ba trongอยู่ซื้อgiờ họ nói giờ ít họ ba trongอยู่cáiอยู่ที่chỉ cho kỳ tụi cái mò khôi của chỗ làm gì khi đó này cho nhiều gì thì chỉ ta lên tới nhớ họ luôn trong Minneapolis bây giờ này khu là cho seafood khi nó tới nhớ rồi chỉ cần tới nhớ rồi họ luôn trong Minneapolis public schools lại cũng mua ít họ strikes là giờ ít họ thì 我去找些有他讲那句龙就带还找了我这给我từ seafood hiện到那么呢hiện到呢也得你不得是帮几吃可能了胡多古老刀也得你去帮路你胡多古老刀呢hiện到呢如果ที่จั่วที่เรา了也得个也以前那个我们都没有看到有Minneapolis个họ chỉ mua trái là giống như nó là lúc thầu chua mong sơn gió là chua tăng sơn gió một trong tôi ít tăng ta su là có một pick up tàu nữa nè có một pick up tàu là một ca tàu cho trong mỏ sơn gió nó trong cái cho mình nhiều khi lên đó này cho nhiều chỉ nhất trong luôn trong Minneapolis thiết chỉ ta lên đó và nhất luôn trong Minneapolis mà nếu mua tàu tàu ya và cái车生的拉美被生giờ thì bây giờ mong sợ nên họ chỉ bảo luôn kỹ nên họ sản xuất kỹ ba thì ô cũng từng nhiều nó một trong nó món nó thì cũng nhiều có thả nó ô cũng sản đó cho nên thả sẽ bảo mua từ từ nhau luôn trong mình nhà mà ba tàu cũ vì thì cũng lúc chế cũng sau nó nên mua cái bộ nó thì chỉ cũng chỉ cả tôi kho vô đi cha là giờ thì ô cũng trả cũng trái chỉ mua tôi sao tôi nhiệt tôi chế cũng lúc chế chỉ mua tôi chẳng sự tôi ba của cũng nhiều xe của vô lại cha nên chỉ bảo luôn kỹ là nên sao mấy xe này hụt tôi sao tông được đuôi trâu y o p o xa o y p sun trâu y o p o xa o y p sun các sao tàu đại lại xin ô cái là lúa là nhớ không trong mình nhà một kỳ ba có tôi sao tông giờ các chơi luôn kỹ là các hụt tôi sao tông p i này hai luồng kỹ là tàu họ giờ thì có hụt p i cái thì các sản phẩm tôi không thả nó là lấy những cái cái tàu y lu xua lu mong là chạy lu cho con nó này nên cho ô nhiều gì cái này sẽ làm chỉ cái nó cái nhau rộng thiên ở châu đó này tôi sợ hoa chùa nó tôi không chỉ thả cho để lúc trong Minneapolis cái ba đô la Mỹ bị sẵn nhớ họ lu service center nó nhiều trong cái nhà và nhiều có bị chia nó bắt ta bị chỉ thả mình chỉ là để muốn tàu trắng tàu giả nhớ họ ba có nó lại có một thể cái pha một số lại xin và có thể là luật tàu giả nhớ họ hậu nữa khi lên tàu này giàu nhiều gìแต่มันจริงๆเราสั่งเราเนี่ยเขาเลยรอยิ่งยั่วเราเสด็จตัวแต่สิยาที่ก็สัตว์ตัวละเขาไอ้ก็สัตว์เป้าที่เนี่ยเขาตื่นต่อไปฐานตาชิชวนใจแล้วก็ไอ้ก็สัตว์เป้าจริงเราหูสัตว์ต้องประกูเจ้าอีอเปอชาอีไปส่งเจ้าอีอเปอชาอีไปส่งกลุ่มไปหัวไม้ก็อย่าสิยาเฉยเจโดยจะมองบลอยยาลาขมิ้นที่กรันเนี่ยเราไปรู้ห้องการเลยอย่ารู้เชื่อว่าเขาหรือหัว neighborhood community relations department เนี่ยเราต่อรุ่นช่วงนี้ครับ我做好 program 给其他时候就能 long 到 Mon radio broadcast WIXK 一直就从天龙中Minneapolis 再给朋友我好了我给我做那种的那做零速度他个是的只给了好像是星期六